knows he can accomplish so much more in the game than he has. And he's right in there with every chance of making his fourth Mosconi Cup team. So a big win for him. And earlier in the day, not quite an upset in terms of Lee Van Corteza winning. Yes, Jason Shaw would have been the favourite, but Corteza, a very experienced player himself. Nobody would have seen 9-2 coming though. But Corteza from 2-all pulled away with 7 racks in a row to win. Naoyuki Oi and the defending champion Carlo Biado will be up on table 1 a little later. But next on the main stage, it's Shane Van Boening and Alexander Kazakis. Vâng, chúng ta sẽ sắp sửa đến với trận đấu của Shane Van Boening rồi. With a 9-5 win earlier today. And Declan Kachi, as we thought, in a real battle with Johan Chua, who's been playing so well here. Kachi leading 5-4 at the moment. So Chang Young-Lin and Skylar Woodward could be waiting a while yet. And then it will be Joshua Filler against Tyler Steyer. Trong khi đó thì trận đấu của ông Kazakis đang dẫn 6-4 rồi này. Hình binh này thì khá khó chịu rồi. Xin lỗi bạn là Kachi. Kachi không phải là Kazakis. Kazakis mới là trận đấu đánh với Shane. Trận Shane có tín hiệu đây rồi này. Trận Shane với Kazakis cũng rất là hay. Yeah, sure am, and really just walking around the room and sweating all the Americans, along with plenty of other matches. My heart rate's going pretty heavy, and I kind of felt like if Tyler just stuck around. Vâng, xin chào các bạn, chúng ta sẽ cùng tiếp tục đến với trận đấu tiếp theo. Đây là cuộc đối đầu giữa Shane Van Boening và Alexander Kazakis. Ứng cử viên số 1 cho chức vô địch của US Open năm nay mang tên Shane. Cầu thủ đang xếp hạng số 1 ở nội dung Pool 9B trên bảng xếp hạng Nine bảng xếp hạng uy tín nhất của bộ môn này. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng chờ đợi trận đấu cực kỳ hấp dẫn giữa Shane và Kazakis. Shane Van Boening on the right to get us underway. Tình huống phá bi đầu tiên của Shane không có bị mục tiêu nào rơi cả. Và cơ hội sẽ được dành cho Kazakis. Ở giải đấu năm nay thì Shane trong những cú phá, anh thực hiện khá nhiều những tình huống golden break. Và đó có vẻ như là có một cái bài nào đó dành cho Shane. Yeah, they did meet in the World semi-final earlier in the year. Yeah, that's correct. SVB going on to win the title. Plenty of history between them, as we'll discuss no doubt in the course of the match. Bi mục tiêu đầu tiên dành cho Kazakis, bi số 1. Cân luôn. Và đó là một pha xử lý tốt của Kazakis. That's a nice opener. Yeah, very confident start. Good chance. You got to get off to a good start against Shane Van Boening. Trận đấu giữa Johan Chua và Kachi đang có tỷ số là 6-4 dành cho Kachi rồi nhá. Yeah, and I've got to watch so many of the matches with these two paired off that it seems like for Alex, and maybe not against everyone, but against SVB, cân luôn. it seems like when he's had an early mistake or two, it really affected. Bi số 2 dành cho Kazakis và anh đã thành công. You know, the 2018 finale there, he had some shots he would certainly like to get back, had a chance. Những bi mục tiêu tiếp theo dành cho tay cờ đến từ Hy Lạp là một hình bi rất thông thoáng rồi. I mean, both of his Mosconi Cups, he's lost crucial final night singles matches against Van Boening. He's been on the losing team both times. I decided to play for that little more of an angle, and that's mainly to get the proper angle on the 5 to swing around to play the. Sau khi trận đấu này khép lại thì chúng ta sẽ rất chờ đợi vào một trận đấu của Dương Quốc Hoàng gặp Kachi cũng như là hoặc là Johan Chua. Tiếc là không được lên bàn TV cày vãi đái ra. Nhưng mà nếu như thắng Kachi thì ngày mai chắc chắn là Dương Quốc Hoàng sẽ góp mặt ở bàn TV để mình xem nào, nếu như sẽ còn 16 tay cơ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 16 tay cơ 16 tay cơ thì nếu như đánh 4 khung giờ, nếu như đánh 4 khung giờ thì chắc chắn là Dương Hoàng sẽ được lên bàn TV.
Chỉ sợ là nó đánh theo kiểu chỉ ít khung giờ thôi, chỉ có khoảng 2 khung giờ thôi thì cũng sẽ có hên xui. Actually, Mickey had the lead in that match now that I recall. Quite a bit of the duration of it, but nice opening now. K99 không Sen à? Sen sắp có được chiến thắng đầu tiên rồi này. Catching the second rail, maybe he does. He's gonna maybe have an awkward stretch here. We'll see. He is a righty, but should be okay. Ông Kazakit cũng là một trong những tay cờ nằm trong top đầu của thế giới với thành tích cũng khá ấn tượng. Xem thành tích của Kazakit có những cái gì hay không? Chúng mình thấy lọt vào rất sâu các giải đấu của Matchroom tổ chức. Alexander Kazakit vô địch châu Âu bộ môn 10 bóng. Thường xuyên chơi 9 bóng. Thậm chí là đã từng là tay cờ số 1 thế giới vào năm 2018 nữa cơ. Bị mục tiêu cuối cùng dành cho Alexander Kazakit sau một tình huống phá không thành công của Sen. Một cờ dọn bàn tốt của Kazakit và tỷ số đã được mở cho tay cờ đến từ Hy Lạp. Phải đợi tới bị cái dừng hẳn rồi mới bốc bi lên. Turkey beat Moritz Neuhausen by 9 racks to 6. Trang Dung Linh sẽ gặp Skyler Woodward ở trận nào vậy? Skyler Woodward đang chờ trận đấu gặp Trang Dung Linh đang chờ trận đấu giữa Chua với Alan Kachi kết thúc. Yeah, and Greg Hogue up 6-3 right now on Omar Al-Shaheen. Yeah, Eklund Kachi leading Johan Chua 6-4. Radislav Babika ahead of Oscar Dominguez at 5-4. And Mark Beisterbosch 6-3 up on Low Ho Sum. We'll get some other scores after the next rack, but back to the action here. Phá không chết con nào rồi, nhưng sẽ ra một hình bi khó dành cho Sen. Với hình bi này thì Sen sẽ đánh an toàn thôi. Today, collectively, of course, walking around watching all the matches than I recall seeing in the other days. Tension's high, can affect all the shots. Sen đang tính tới phương án đánh an toàn như thế nào. Đó là lựa chọn gần như là duy nhất rồi. Không ai đi nhảy con này cả. Cuộc đánh an toàn gì cái gần với lỗ nằm ở bên phía tay phải. Yeah, we talk about so many greats. Vẫn sẽ còn thoải mái đường để có thể có một cú đánh hợp lệ. Với hình bi này thì nhiều khả năng là Kazakit sẽ quyết định đánh luôn. Anh sẽ tìm cho mình một đường thủ sau đít con 8 và đưa một lên trên này. Nhường rồi. Như vậy là sau một hồi suy nghĩ thì Kazakit đã quyết định nhường lại quyền đánh cho Sen van Boemeling.
I don't know what the number you would put on it, but once they get going, right? Once they put that confidence in there, there's a lot more guys that can win this event than you think. And not just that, aside from the guys who can win it, there are probably a lot more players who can knock out one of the big names. Even if they don't have it in them to go the full distance, they can still have a big impact on Sen sẽ who does thủ win it. bi như thế nào Yeah, that's ở một exactly hình right. And you know, rất khó như most thế of này. those players I was talking about a half a level below the top guys, a level, whatever you want to call it. They Như vậy là đưa cái you know, they make xuống dưới này breakthroughs và in đây big là một events. tình It's huống thủ usually bi không not in thành the công US của Open Sen. type of event, Nhưng but who's to say, tôi nghĩ là đã you know, có may that mắn won't be khi the mà case cầu this tay week. ở bi mục tiêu số 1 này dành cho A Kazakhstan lot of là young vô cùng khó heroes chịu. that are fighting for a big victory. Okay, we'll see if he goes at Một this. vẫn hoàn It is toàn a còn đường shootable riêng để shot. chém về lỗ 5 I ở mean, bên he phía is tay trái, elevated, nhưng but he cầu has tay a như thế này pretty thì nice rất khó safety để có thể coming off ngắm. the left side of the one going up behind the three. The thing is, he's really got to commit to position. Thành công. Pha xử lý quá hay của Kazakhstan và anh bi quá đẹp dành cho anh. You'd say that's Nhúng điều bi lucky, tuyệt but vời really của he played Kazakhstan it và bây giờ sẽ percentage-wise tiếp to tục mở never ra really get in trouble. một hình bi đẹp Okay, nữa if I để get cho anh position, có thể that's dọn bàn. great, but I'm not Pha gonna xử get lý này snookered là for vô that. cùng I xuất played sắc this trong tough việc ăn one 1 và ball. điều He's a 2. smart player. Going a little southpaw here. Doesn't have to do much. Just get a foot past the 9 or so. Hơi lắc lỗ nhưng không sao. Quite a bit Bi số more. 2 vẫn rơi. So that's going to improve things. There's a joke in the world of journalism. Could you interview Neil Armstrong without mentioning the moon landings? And obviously you couldn't. And equally so, we were saying before this match, can you commentate on this without saying the words 9-0? Well, obviously, equally so, you can't because of that World Masters final you alluded to last year. It meant so much to Kazakhstan to get that win. We've seen off Justin Sajic, Skylar Woodward, Eklund Kachi and Hill finish in the semis. And to beat Shane Van Boening 9-0. Who on earth would have seen that coming? And the previous staging of the World Masters had ended in such disappointment for Kazakhstan. Famously 5-0 up against David Al-Qaedi. Ended up losing 9-8 with Al-Qaedi making that now legendary full table bank shot on the winning 9 ball. Những cái mà hết sức ổn trong các tình huống điều bi trong ván thi đấu thứ hai này của The thing Kazakhstan. about that 9-0 is, of course, his opponent SVB trying to win the match and not giving up anything, but as you mount Hình those bi này games on thì your side, thoải you mái kind of để recognize cho that goose tay egg cơ đến you're từ Hy putting Lạp up on your opponent. dọn bàn Pressure rồi. mounts on that regard as well. Not easy to whitewash somebody. Okay, a little choice here. You can come 2 rails. I personally like kind of coming straight down the table myself. Don't really see the added bonus or anything better about coming with 2 rails for the 7 in the lower left. I kind of like coming down straight for the 7 in the lower right. Again, a little preference. The thing about it, if you come 2 rails with inside, you could land on the rail straight on the 7. Coming 1 rail down the table, that's a little more difficult to do. Vẫn là một tình huống hơi lắc lố nhưng vẫn rơi. Và đẹp. Vẫn sẽ là đẹp dành cho Kazakhstan. Dù góc chém nó không phải là quá rộng rãi nhưng đây vẫn là một tình huống không quá khó với bất kỳ cơ thủ chuyên nghiệp nào. Hai bi mục tiêu nữa, thử thách đơn giản dành cho Kazakhstan. Hard enough to beat Shane Van Boening from in front. Như vậy là Kachi đã có được chiến thắng thứ 7 trong cuộc đối đầu với Johan Chua. 7-4 dành cho Kachi. He will give him half a chance. So as we've said, start so important against him. Oh. Điều hơi nhẹ lực mất rồi. Đòi hỏi một sự chính xác trong cú đánh bi mục tiêu cuối cùng này dành cho Kazakhstan.
or possibly crossing the position line. So a huge little bit of a tester here in rack 2 for Kazakis. It looks like he's drawing the ball. No, he's following. Vẫn thành công. Và đó là một sự chuẩn xác đến từ vị trí của Kazakis. Tỷ số được nâng lên là 2-0 cho tay cờ người Hy Lạp. Sen chưa được đánh ở thời điểm này. Sen chỉ mới có 2 cú đánh, đó là một cú đánh an toàn và sau đó là một cú đánh mà anh phải đánh trong cú đánh an toàn đó. Ngoại trừ cú phá đầu tiên ra thì Sen mới chỉ đánh được 2 phát thôi. Đây là những trận đấu diễn ra cùng giờ. Kachi đang dẫn Johan Chua 7-4. Oscar Dominez đang bị dẫn. Francisco Sanchez Ruiz, ông này cũng rất là kinh khủng này, người Tây Ban Nha, và đang dẫn sao quét với tỷ số là 3-2. Thomas Kaplan with a 4-1 lead over Marcel Price. Yeah, I was watching the Oscar Dominguez match. He just started off a little slow, a couple little mistakes, but now has caught Babika at 5 apiece, so maybe Oscar turning the corner in that match. Well, it looks a little dry at the moment. Cú phá bi lần này của Kazakis không có bi mục tiêu nào rơi xuống lỗ rồi, và đây là cơ hội dành đến cho Sen. Dù hình bi rất lộn nhộm với 4, 5, 7 và 8. May be able to produce a chance at that, but nothing easy even here on the 1. A little difficult queuing over the 2. Một cú đổ nhẹ nhàng và chấp nhận bắn 2 đường xa. Chúng ta sẽ cùng xem là Sen sẽ gỡ hình bi này như thế nào đây. Sự khó khăn giữa việc ăn 3 điều 4, ăn 4 điều 5. Rất nhiều những khó khăn dành cho Sen. I'd keep it simple here again with so much congestion. I don't try to do too much here. He's trying to just pinch it back, it looks like. Như vậy là Sen sẽ quyết định bắn 3 về lỗ 5. Bây giờ thì anh sẽ điều 4 như thế nào đây? Quá khó dành cho Sen. 4 không còn đường ở bi mục tiêu số ở lỗ 5 bên phía tay trái nữa, chỉ còn đường ở góc trên kia thôi, chỉ còn một cái đường duy nhất, và Sen đang muốn ăn 3 xong rồi thủ bi, ăn bi mục tiêu số 3 xong rồi sẽ thực hiện cho mình một pha chạy đạn. Sẽ là một tình huống chạy đạn của Sen, giấu cái sau đít con 7. Và đưa 4 lên trên kia, giấu cái sau 5 và 7. Nhưng cũng không đơn giản một chút nào, bởi vì cái cửa để lách vào đít con 7 là một cửa không rộng rãi, cửa khá hẹp dành cho Sen. Không, như vậy là dí 4 vào 7 chứ không phải là một tình huống đưa cái vào đít 7. Và có lẽ đó là một pha thủ bi ấn tượng của Sen. Probably at a very light speed. Got a lot of ways he can hit this and come clean. He can catch the second rail right. Không còn một cái khe giữa 5 và 7 để chạm vào bi mục tiêu số 4 nữa rồi, và bây giờ thì Kazakis buộc phải thực hiện cho mình một tình huống A băng. Anh đang tính toán và sẽ thực hiện một tình huống A băng ngắn đường dài. Rất khó dành cho Kazakis. Sẽ là A2 băng và đã trúng vào bi mục tiêu số 4 và đã có
Một pha thủ bi quá hay của Kazakis. Bây giờ thì anh bắt đùi lại với Sen luôn. Sẽ nhiều khả năng sẽ phải thực hiện một cú đánh lỗi ở hình binh tiếp theo để giữ bi mục tiêu số 4 và số 7 ở đó, và vẫn sẽ khó. Once Van Bonen got to single elimination at the World Championship earlier in the year. It was one close run thing after another. He had to win 5 Tôi nghĩ là Sen sẽ phá 5 ra xa và để để 4 và 7 ở đó, chấp nhận một cú đánh lỗi. 11-8, 11-9, or in the case of his match against Mika Immonen, 11-10, until he got to the clash with Alexander Kazakis. It was actually his easiest match. Không đơn giản một chút nào và cái lắc đầu của Sen. Stage on the route to the final, but it was still 11-7. Kazakis showed great determination all the way through. Yeah, this is difficult though. The 9's got him cut off the natural path to kick at the 4. Nếu như cố gắng để thực hiện một cú A băng hợp lệ thì rất có thể thế 4 và 7 sẽ được phá ra. Và Kazakis nhiều khả năng thuận lợi để dọn bàn hơn. Bây giờ thì Sen đang tính tới một phương án là chấp nhận một cú đánh lỗi. Và thậm chí A băng lúc này cũng rất khó để có thể tìm thấy một đường A băng dễ dàng dành cho Sen. Nếu như Sen thực hiện một cái đường chạm như thế này thì nhiều khả năng là không trúng 4 mà trúng 7 trước. Sen có thể là đánh vào 8 để chấp nhận một cú đánh lỗi hay chăng? Chấp nhận dí 8 hẳn vào đấy luôn. Đó là cú đánh lỗi của Sen, và bây giờ thử thách dành cho Kazakis chắc chắn vẫn sẽ không đơn giản một chút nào cả. Kazakis is sizing some things up, and I'm not sure what route he's going to go. Is he just going to roll the 5 on top of these balls? Now we're going to have a... Đây rồi, đây là tình huống mà Kazakis cũng chấp nhận một cú đánh lỗi. But they're on a foul situation. Như vậy là mỗi bên đã có cho mình một lỗi rồi. Bây giờ thì như thế nào đây? Một cuộc đấu trí mà có lẽ là chúng ta đang nhớ đến cuộc đối đầu với Lương Chí Dũng với lại một tay cơ người Ba Lan. Bây giờ thì gỡ 5 và 7 ra. Lỗi thứ hai dành cho Sen. Lỗi thứ hai dành cho Sen. Và bây giờ thì Kazakis sẽ xử lý như thế nào đây cũng rất khó dành đến cho anh. Anh sẽ trượt 4, nhiều khả năng là trượt 4 và bắt 3 đùi. Bắt 3 đùi thôi, bây giờ trượt 4 đúng rồi. Trượt 4 xuống dưới này. Trượt cái xuống dưới này và cố gắng bắt 3 đùi. Chúng ta có lẽ là nhớ như in ván đấu của Lương Chí Dũng với một tay cơ người Ba Lan mà mình quên mẹ tên rồi. Bây giờ thì Kazakis sẽ có cú đánh hợp lệ rồi, nhưng Sen đã có 2 lỗi. Một màn đấu trí rất hay. Không thể có 3 đùi được rồi. Sẽ có hình hơi khó dành cho Sen thôi. Rất đáng tiếc cho Kazakis. Lực chạm quá mạnh khiến cho 4 và 8 đã hở ra. Bây giờ thì Sen buộc phải đánh vào 4 nếu như không muốn bị 3 đùi. Một điều đơn giản rồi, vẫn còn một cái má quá mỏng. Thoải mái để cho Sen có thể đánh hợp lệ. Nhưng quan trọng là bây giờ anh sẽ xử lý như thế nào để khó dành cho Kazakis đây. Đường công gần như là không còn nữa. Đường công duy nhất ở hình bi này đó là vừa cân 4 này, vừa cộng vào 7. Nhưng đó là một thử thách quá khó với Sen. Now, the one thing Shane he doesn't want to leave him the tester. Is he going to slow draw behind the 6? This is dangerous. Chúng ta sẽ cùng xem là Sen sẽ xử lý như thế nào.
You look around, so many veterans that have never won this title that are still in it. So many stories. Neil's fan, I see him over there practicing, has pretty much everything on his resume except for the U.S. Open. He's trying to pinch draw this a little bit, maybe up by the 6, so be careful for the scratch in the upper right. Sẽ là một tình huống Yeah, cân cộng luôn ạ, cân cộng luôn. Nhưng wow, không thành công rồi. Một cái đập gậy của Sen xuống sàn đất. Có vẻ như là cũng đã hết góc để chạm rồi thì phải. Có vẻ như là góc quan sát này thì vẫn hết góc để chạm rồi. Vẫn còn, như vậy là vẫn còn. Nhưng không phải là thử thách dễ dành cho Kazakhstan. Dẫu sao thì đây vẫn là một hình bí khó dành cho tay cơ người Hy Lạp. Dù anh có thể chém 4 về lỗ bên trái là bên phải. Quả này thì phải chém luôn thôi. Phải quyết đoán luôn thôi. Gần như là không tìm ra một đường thủ bi ở hình bi như thế này, khi tất cả những bên mục tiêu rất thông thoáng ở trên bàn. Jeremy, I was just going to say, I think he's always been aware of the fact that there wasn't a huge expectation on him, and he felt he was a better player than people reckoned he was, and he's used that to fuel his career. The sort of guy who loves to prove people wrong. Rất nhiều tính quyết định của Kazakhstan ở trong ván thi đấu thứ 3. But I used to watch him, even he get knocked out of the event pretty early-ish, and he'd be at the pool room practicing like he was in the finals. You know, it's just. And not just, you know, hitting balls, really committed. Big shot here to keep SVB in his chair. Đi số 4 dành cho Kazakhstan và không thành công. Rất đáng tiếc với một quyết định dứt điểm quyết đoán của Kazakhstan, và đây là thời cơ mà Sen không được phép bỏ lỡ. Nút thắt của ván đấu này có lẽ đã được gỡ rồi, và người đang có được một tình huống muốn cởi quần ở thời điểm này đó là Sen van Boeemling. Hình bị lúc này là quá đơn giản với đẳng cấp của tay cơ số 1 thế giới. Không thể thuận lợi hơn được nữa. 3 bên mục tiêu nữa để cho Sen có được chiến thắng đầu tiên ở trong trận đấu này. Agonizing for Kazakhstan, he was so close to having the chance. A 3-0 lead. Trận đấu của Kachi với Johan Chua cũng chưa thể kết thúc. Một chút thử thách thôi, một chút thử thách, nhưng vẫn là một hành vi đơn giản của Sen van Boeemling. Và không thể tin nổi với thử thách nho nhỏ vừa rồi của Sen. Sen đang làm cái gì ở thời điểm này vậy? Không thể tin nổi, và bây giờ sẽ là cơ hội dành cho Kazakhstan. Mặc dù thử thách của Kazakhstan là khó hơn so với hành vi vừa rồi của Sen. Một cú chém quá mỏng của Sen. Không ai nghĩ rằng Sen lại đánh xịt quả vừa rồi cả. Bây giờ là Kazakhstan. Một cú đánh không khác gì là một quả pen của Kazakhstan, và cũng không thành công, cũng không thành công. Cũng không thành công. Wow, thực sự đang rất là thiếu chính xác. Quả này Kazakhstan thậm chí là cách lỗ rất xa, cách lỗ rất xa. Và bây giờ bạn có tin tưởng vào một cú đánh của Sen hay không?
Một cú đánh mà sẽ gặp thử thách đường xa của Sen Van Boeemling. Và cầu tay cũng không phải là quá thoải mái nữa. Lần này thì Sen cũng không thành công. Hai tay cơ hàng đầu thế giới, đang có những cú đánh thiếu đi độ chuẩn xác. Bây giờ thì dễ hơn rồi. Kazakis đang hít một hơi thật sâu. Quả này thì dễ rồi. Không thể thuận lợi hơn được nữa dành cho Kazakis. Và đã thành công rồi. Cuối cùng thì ván thi đấu thứ 3 cũng giải quyết, và Sen với một tình huống điều 8 hơi lỗi đã khiến cho anh trả giá đắt ở trong ván đấu này. 3-0 dành cho Kazakis. 3-0 cho Kazakis. Trận đấu giữa Trang Dung Linh với Skyler Woodward vẫn đang chờ mỏi. Hai ông Kachi với Joan Chua thi nhau chạy đạn thì phải. Đó là trận đấu duy nhất mà bây giờ vẫn chưa diễn ra. Mấy trận đấu khác thì đánh xong rồi, đánh xong rồi. Thậm chí là đánh lượt tiếp theo rồi mà ông Skyler với là ông Trang Dung Linh vẫn đang chờ. Hai ông có lẽ đang ngủ một giấc rồi. Chờ xong trận đấu của Kachi thì có lẽ là mệt mỏi hết cả lưng. Có bị rơi rồi. Đủ bếp dành cho Kazakis. Sẽ là thử thách ở mục tiêu số 2 dành cho tay cơ đến từ Hy Lạp. Và cả ba cũng không còn đường riêng nữa. Johan Chua đã có được chiến thắng thứ 6 ở 6-7 dành cho Johan Chua. Yeah, he was a really good player, like a lot of those guys, those kids from the Midwest at a young age. Used to call him Spanky when he was younger, and just, you know, took a little break from the game, you'd say, but been back in it now for several years. And chúng ta sẽ cùng xem là Kazakis sẽ thủ như thế nào đây. Tôi nghĩ là anh sẽ không dám công. Như vậy là một pha thủ bì quá ấn tượng của Kazakis. Ý đồ có lẽ là đưa cái xuống sâu hơn một chút nữa để bắt đuôi sau đít 8. Nhưng thật may cho Kazakis là 2 đã xuống làm bạn với 7 rồi. Ở giải này không tính bếp vào. Thank you thông tin của bạn Lộc Phú Lê nhé. Mình cũng không rõ là tính bếp hay không. Thủ lại. Và có đuôi hay không? Như vậy là vẫn có thể chạm được. Nhưng tất nhiên là thử thách khó để có thể kết thúc bi mục tiêu số 2 này. We are going to be talking about the Mosconi a lot today because it's on everyone's minds getting into that team. Kazakis is still in the mix to claim an automatic spot on the European team, but he would have to win the tournament. Nice snooker here, it looks like, from Shane, and I'm sure there are many at home doing the math and keeping up with what's going on. Things will definitely unfold, not only today at some time you would figure, but definitely over the next 2 days. There's one player who's got unfinished business with the Mosconi Cup. It is Alexander Kazakis, after the disappointments he's had in the past, both on a personal level and as part of the European team. Yeah, this is about the most difficult one-rail kick you'll have on the slick table, or really any of the pool tables. When you're close to the rail, a little judging how it's coming off, easy to hit it long. Just like that. Oh, wow, great hit.
Hay vai. Very nervy. Thủ quả quá hay luôn. That was correct. Shane's just gotta kick this one in. Cười sẽ sướng. Cuối cùng thủ quá hay thế, cười cười khẩy rồi. Chúng ta sẽ cùng xem một tình huống A2 băng và thủ quá hay. Quả này có khi muốn A2 băng ăn luôn hai. Bây giờ thì thử thách A băng sẽ được dành cho Sen Van Boemling. Cũng là A2 băng nhưng lần này không trúng rồi. Cơ hội dọn bàn sẽ được dành cho Kazakhstan. Được cái đấy, thủ quả hay thế, vuốt. Bây giờ dọn bàn thôi. Không thể thuận lợi hơn được nữa. Và này mà dọn được xong bàn là Sen cũng có thể nói là vất vả rồi đây. Hành bị quá thoáng để dọn rồi. Anh Hoàng sẽ đánh xong trận đấu giữa Kachi với lại Johan Chua, mà trận đấu đó vẫn chưa xong cơ. Anh Hoàng anh về anh ngủ 2 giấc rồi. You know, where you hear from players, I never really had a chance, because of the break and everything else. These days, normally you're going to get a chance. It may be 4-0, it may be 5-1, but you have to remain headstrong. Hành vi này là một điều đơn giản với đẳng cấp của Alexander Kazakhstan. Wow, thậm chí anh đưa hẳn cái lên bên này luôn, lên trên kia để điều 3 lỗ 5 bên phía tay trái, chứ không chấp nhận bắn 3 đường xa. Sẽ có phần nào đó thử thách trong việc viên bi cái có va chạm vào bi nào hay không để đến với bi mục tiêu số 4. Sẽ bắn 4 về lỗ 5 ở bên phía tay phải, và đây là một tình huống điều bi quá hay của Kazakhstan. Góc chém này là một góc chém không khó dành cho tay cơ người Hy Lạp. That starter down and gets in position, that's really where he excels, keeping control, maintaining a good cue ball, good decisions. Probably the starter itself is what really only separates him from the next level of players that are just above him. That looked a little thick, but it's vẫn rồi. Với hình bi này thì quả này trô thẳng luôn. Sẽ là một tình huống mà Kazakhstan bôi rất là nhiều lơ. Xong đấy quyết định trô thẳng để ăn bi mục tiêu số 7. Players played each other 3 times in some cases. In fact, in some cases it was even 4. They had 3 meetings. Van Boening won them all. Of course, he had also beaten Kazakhstan in the quarterfinals of the World Championship. Một cú trô nhẹ nhàng và 3 bi mục tiêu ở trên bàn là thử thách rất đơn giản dành cho Kazakhstan. Earlier in the year for Kazakhstan, second time he'd been that far in the World Championship. In fact, he was just a rack away from the final in 2018 before bowing out to the eventual champion there, Joshua Filler. Okay, a little in between here. Could draw back, could kind of stun forward for the 9 in the side. I think he draws above the 9 here. I did hold for the side. Tỷ số lúc này là 4-0. 4-0 dành đến cho Kazakhstan. Và Sen lúc này không biết là đang nghĩ gì, và những người đang cổ vũ cho Sen không biết là sẽ như thế nào đây. Alexander Kazakhstan is giving everything as ever, and it's all going very nicely for him. He leads the world champion 4-0. Right, let's look at some other scores. Eklund Kachi in a real battle with Johan Chua, who's only one behind now at 7-6.
Oscar Dominguez, 6-5 in front in another really close one against Radoslav Babica. Francisco Sanchez Ruiz has just won the 8th rack to lead Ralph Souquet 5-3. Wu Kunlin is 5-2 up on Roberto Gomez. Viktor Zielinski of Poland enhancing his reputation all the time. You could say the same about his opponent John Mora, but it's Zielinski who's leading 5-3 at the moment. And it's also 5-3 in favour of another Polish player, Thomas Kaplan, against the Welshman Marcel Price. We are now getting into the action in the last 32. Wojciech Szewczyk, who knocked out Albin Ocean earlier, is getting started against Roland Garcia. Also Janiuski and Abdullah Al-Yusuf, and Mustafa Alnar versus Mario He. They're all in the first rack at the moment. 4-0 to Kazakis. Oh, this is the thing, you know, you don't expect a dry break to continue from Kazakis. We did have one of those. Do expect shots to come clean. That's why any mistakes early can really, you know, they can really start to add up and look like, you know, costing you much more than just one game. Now Shane on this table, well, I believe it was on this table anyways. He was down heavily in his first match against Joey Tate. So he's been here already this week. It's just a matter, though, is Kazakis going to surrender to the table for Shane to get going? Saw this in the match we did earlier, Jeremy, between Jason Shaw and Lee Van Corteza. Shaw never really settled early on. Corteza got a bit of a lead. Shaw was obviously hoping he could turn it round, but never really got a chance to because Corteza just kept shutting him out. And it's exactly what Kazakis will have in mind. I think when we talk about the two biggest individual titles in the game, it's this and the World Championship without question. Now, you want to be in the category of players who has won one of those. Alex Kazakis is not in that category at the moment. But of all the players who've never won either of those, it would be hard to think of anyone at the moment who'd be better placed to make that breakthrough. Yeah, well, he's a hard worker. He's been near, you know, vâng, anh em before, so, xin phép anh em đó là ăn đêm tí nhé. Lúc nãy rủ ở trên livestream không ai đi ăn phở, bây giờ phải xin phép anh em đi ăn một cái gì đó đói bụng phết. Tí nữa chúng ta sẽ cùng tiếp tục chờ đợi trận đấu của Dương Quốc Hoàng. Quả này Sen nhiều khả năng là đóng hòm thật đấy chứ. Rất gần với tỷ số 5-0 rồi. I think for sure Kazakis is a guy that can get going and just kind of, what I tell the guys is, you know, just kind of play the game by yourself and see what happens. When it comes to these big field matchroom events, we've had the new European and UK Opens this year and the World Championship now this as well. The previous three have all been won by players who had won events of that stature before. And this is the last chance in 2022 for someone join that club, someone who's won a big field event of this level of prestige and profile. Yeah, he's a little concerned here. You know, in your first look sometimes can concern you. You'd rather have gone forward by the left side of the 9. Now he's either got to draw to the side rail or kind of stun 2 rails to the right, our right side of the 9. I like the draw more to the side of rail. He's going to stun a little bit. Nothing wrong with that. He's pretty much in control. Yep, 2 balls down on the break. For the first time in the match, we have someone running out from the break. Alex Kazakis, as we've said, has beaten Shane Bamboni 9-0 in a big match before, only about a year and a half ago. He's more than halfway to doing it again. It's 5-0. Complete contrast to events over on table 2 between Eklund Kachi and Johan Chua. That one is 7-all at the moment. Oscar Dominguez, 1 ahead of Radoslav Babica at 6-5. As we look in on table 2, Eklund Kachi, runner-up to Jason Shaw 5 years ago. If he loses this match, he'll be relying on a captain's pick to keep his Mosconi Cup place.
Francisco Sanchez Ruiz has a 5-3 lead over Ralph Souquet. Wu Kunlin is 6-2 up on Roberto Gomez. Victor Jelinski has won the 9th rack to go 6-3 in front of John Mora. And Thomas Kaplan is leading Marcel Price 6-3. One match in this round hasn't started yet. That's Chang Young Lin, former finalist, against Skylar Woodward. And no scores to report yet from the matches which are underway in the last 32. Big score to report here, 5-0. Well, the cue ball got a nice kiss there. It was heading towards the corner, but, you know, the 2 got a little jammed up. I think it may go by the 8. Nevertheless, it's now or never for SVB. He's got to get something going. As you said, he was well behind against Joey Tate. Did manage to turn it round in extraordinary circumstances. Assisted to a large extent by Tate. Incredibly potting the wrong ball. 5 instead of the 4 at a key juncture. Yeah, it looks like the 2 does pass the 5. Excuse me. So position here is key, and we couldn't have got much better on that. Really opens the rack up now, and SVB, of course, got to keep that concentration. Probably nobody better. And then, of course, get out here and put some racks together. At least make balls on the break to try and get control of the table in some fashion. When you're trying to turn around a big deficit, you've got to hope that your strengths come to the fore. And although, as you alluded to earlier, he's not always been firing with the break this year. When it has been all clicking for him from the break in 2022, it's been a huge weapon for him to have. That's what he needs now. He got a little funny here. I think he can pinch, kind of hold it for the 5 in the upper left. Looks like that to me. Today's equipment really, you know, offers that shot in a little easier manner than, you know, yesteryear's equipment. But now this is a little funny. Is he got to go into the 8 with the cue ball, or is he going to go by the 8? Got to make a clear-cut decision one way or the other. Yeah. But, I mean, you look at a lot of players in this event that really do have the skills to win this event. You know, sometimes it gets between the ears, and the headstrong guys are the ones that you look at because they're all talented. But, I mean, just look at a guy like Beasterbosch, for instance. Definitely has the skills, has the experience. Maybe not all the finals in the world that he'd like to have been in, but, you know, every player in the building knows how great a player he is. Just a matter of getting a few shots, doing it at the right time, and then again, you got to do it over and over these last few days. And there's no way he hasn't picked the brains of his World Cup partner, Niels Feyen, who's such a good advisor to have when it comes to knowing how to get the job done in big events and make that step up. And he's still very, very young, right in the heart of his career. Has another great 10 or 15 years left, and just no reason why he can't win it. And I think there's another 10 or 12 like that. Well, it isn't going to be 9-0 this time. The dry break from Alex Kazakis gave Shane Van Boning the chance he was waiting for to start turning it round. He's still got a lot more recovery work to do. It's now 5-1. Oscar Dominguez, every rack counting so much in his match against Radoslav Babica. He's just won the 12th to go 2 clear at 7-5. He needs 2 more to go through to the last 32. 7-all between Eklund Kachi and Johan Chua. Francisco Sanchez Ruiz has a 6-3 lead over Ralph Souquet. Wu Kunlin 6-2 against Roberto Gomez. Victor Jelinski, the ever-improving pole, 6-4 in front of John Mora. And Thomas Kaplan has a 6-3 lead over Marcel Price. And Yanni Uski, someone you've been talking about a lot today, Jeremy. He's won the first rack of his match in the last 32 against Abdullah Al-Yusuf. Shane Van Boning's just won his first rack in this match. Took him a while, though. Yeah, he won't lay off here either. Gonna smash him.
Two balls coming around. Is it going to open up and get a pocket, or is the 7 in the way? Now, Shane won't back up on this cross corner, most likely, unless he sees a safety he really likes. But it's hard for these guys to play safe when they can cue the ball and the bank's kind of sitting right in front of them like this. And trailing 5-1, it kind of all adds up to knock this ball in. Yeah, we mentioned the match against Joey Tate. 9-7 he got through. 9-5 against Margaret Fefilova. He played really well, didn't do much wrong. And then Van played her husband Tyler Starr the next day and beat him 9-2. Today, he's fighting a rearguard action, and that'll help him along the way. Watch him kind of force the 2 in here. Caught a little bit of the knuckles, you might say. Now, this is a tricky little shot after you make a big shot. I know it's easy, but just don't take your eye off of it going to the rail with the cue ball. Okay, he should be good here. And this is what he needs. Not only to cut the lead down, he needs to put some racks, but he's got to remind Alexander Kazakis, hey, I'm here in this match. See how he elects. Is he going to come all the way over to the side rail here to get a nice running angle on the 7 to come 2 rails? Looks a little heavy. This has gotten awkward. I think he overhit his mark there, Michael. I think he wanted to lay on the rail to just run the cue ball 2 rails off the 7. Now he's got to draw this, and I think he's got to kind of cheat the pocket a little on the 7. That way he draws right over where his hand's at now. That'll do. So it's going to be his first break and run. Shane Van Boning continues this emerging recovery. It's now 5-2. Wu Kunlin closing in on victory over Roberto Gomez, 7-2 now. Francisco Sanchez Ruiz, 6-3 up on Ralph Souquet. Victor Zielinski leading John Morris, 6-4. Thomas Kaplan, 6-4 on Marcel Price. The other matches in this round, as you were, Kachi and Chua, 7-all. Oscar Dominguez leading Radislav Babika, 7-5. And in the next round, the last 32, Mustafa Alnar has won the opener against Mario He, and Roland Garcia has taken the first rack of his match against Wojciech Szewczyk. Already told you that Janiuski is 1-0 up on Abdullah Al-Yusuf. And I'll tell you, Michael, I knew we were missing a player that I expected to see here just because I love watching him play, and I usually learn something from the kid, is Oliver Zolnocki. He didn't make the U.S. Open. Of course, there's always some travel problems, visas, different things, who knows, but hard luck not having the youngster here. Yeah, well, he was someone who, going into the week, still had a chance of making the Mosconi Cup team automatically, but obviously not to be. Well, Shane has, at least for now, remedied that dry break in our opener, and now has a great chance. I believe the 3 does pass the 4. He's got a proper angle on the 2 to get to that 3, and really should cut that deficit down even more. Six years since he won that 5th US Open to equal the record, but because of the event being moved to a different part of the calendar one year, and also the year we lost to COVID, he's only actually had 3 attempts to get that tie-breaking 6th. He's not really been that close. Last 16 last year, beaten by Lucius Yap. Last 16 the year before, going down to Wu Cha-Ching, or rather the staging before that in Las Vegas in 2019. Both of those players went on to reach the final.
And it was a different format in 2017 when he had his first crack at the 6th title, but he had a 9th place finish, which amounts to the same thing effectively. Lost to Joshua Filler. So he's not really been that close. It's not like he's been on the brink of completing the elusive half dozen. Yeah, well, the last 2 times he took a shot at it, he was in great form, though. It took a exceptional match by both those guys to knock him out. And then again, like you said, both those guys got to the final of those respective years. Well, how quickly this has turned around. The dry break from Kazakis in rack 6 was a big moment. Van Boning made it count. It's back-to-back break and run since then. 5-3 has a really, really different look to it than 5-0. Looks like the 15th rack has been going on a long time between Eklund Kachi and Johan Chua. Still 7-all there. And Oscar Dominguez, still no advance on 7-5 for him against Radoslav Babica. John Mora is close to 6-5 down against Victor Zielinski. Marcel Price is hanging on well. The Welshman trails Thomas Kaplan 6-4. And in the next round, the last 32, Wojciech Szewczyk knocked out Alban Ocean earlier, but 2-0 down now to Roland Garcia. And no change in the other 2 matches underway in that round. And talk about a dangerous guy, especially because he trailed early in his last match and he had a heck of an opponent. So you know he had to get in form to win it, is Chris Melling. Chris Melling is a dangerous player in this event, especially if he gets really solid between the ears, you know, like really confident, right? So. Oh, there's that dry break. It's amazing how it just happens from nowhere. It seems these guys are getting shots off of these dry breaks. So now Kazakis to try and return the favor. Yeah, just going back to Melling, you never know what form he's going to be in turning up, because he does play a lot of 8-ball, so you don't know how much 9-ball he's had in the lead up to an event in terms of practice and preparation and everything. But the sign's good so far. He plays Badr Alawadi in the next round. Yeah, a player from Kuwait that cannot be overlooked. Super solid fundamentals. Really good stroke. And a fighter batter, that's for sure. He's been in a lot of big spots. He must be a little bit snookered here, or maybe just sizing up position on the 2. Not the type of shot you would want to roll unless you have to, but that looks like probably the best choice. Unless he's snookered here. Is he having to roll out? It's kind of what he's looking at. About his 9-0 win over Shane Van Boning to win the World Masters last year. It was the start of a whitewash relay, really, because when he went back to defend the title this year, albeit at a different venue, he lost his first match 7-0 to Dennis Orcolio, who in turn lost 7-0 to the eventual winner Joshua Filler. It's not been a great year for him in the matchroom events outside of the World Championship. Didn't make single elimination at the UK Open. Went out early at the European Open last 32, beaten by John Mora, and with Greece went out in the second round of the World Cup, although they were just a rack away from overcoming the challenge of the Coe brothers to get to the quarters. Won a couple of events of a smaller but still reasonable size nature in the States, back-to-back at the start of the year. One of those was the Wisconsin Open. He beat Fedor Gorst, Eklund Kachi, and Lee Van Corteza for seeing off Badr Alawadi in the title match. So what's the thinking here, JJ? Well, Shane doesn't like to give him back very often, and I like that mentality usually.
If you're comfortable, you can cut off the left side of the 1 and run the cue ball the top rail, side rail, come back down. Problem is, if you don't get the snooker, the 1 may open up. Now he's going to look at, I think, banking the 1 maybe straight back down and trying to go with a high ball into the 6 with the cue ball. It's not terrible. To be honest with you, though, Michael, I'm not in love with a whole lot here. Really hard to edge the ball and run the cue ball accurately when it's out in the middle of the table. You know, if that ball's down by the head string a little more, the 1, a little easier to be confident running the cue ball. Let's just have a look in on table 2. Eklund Kachi won that epic 15th rack against Johan Chua to get to the hill, and it doesn't look to have taken him long to see it out from there. So Chua, who's played so well this week, is out, beaten by Kachi by 9 racks to 7. Chua, who got to the quarterfinals here last year. Kachi has been runner-up in the past. Yeah, that's the shot that I saw initially. And again, the 1 was going to come out a little bit open. Very good line on the cue ball there from Shane. So keeping the pressure on the Greek champion. Just to wrap up that Kachi situation, he will now play Duong Quoc Hoang of Vietnam, who ended the hopes of Shane Wolford earlier today. And the end of that match means Chang Young Lin and Skylar Woodward can finally get things underway on table 2 and the 1 remaining match yet to start in this round. Yeah, very difficult. Now, if he's not totally snookered, he'll try to bank the 1 back down towards the 7-2 rails and come to the right side. Just take his chances here. All about the 1 ball more than the cue ball. Pretty solid hit. He's going to hope it doesn't get through that gap, and it looks like it may. Still pretty good effort. You're just trying to contain your opponent right there. You know, as long as your opponent doesn't clear the table or end the game on this next inning, you've kind of done your job if you're Kazakis. Now Shane's sizing up a 1-9. And I'll tell you, he can run the cue ball safe, but I don't like this shot too much. You know, this shot's okay when everything you hit it perfect, but whenever you don't make the 9, where's the 1 going? Where's the cue ball going? Okay, he was all out about the safety the entire way. He wasn't playing the 9 at all. And of course, that next match. Huge Skylar Woodward fan, obviously, but I'm a big Chang fan as well. He's one of the, you know, guys I do like to watch a lot of. And during pandemic, he kind of started to play Chinese 8-ball a little more, not being able to travel. Actually kind of changed his stroke a little bit according to the Chinese 8-ball. But good to see him back here in the U.S. Open. He's had a couple close runs, of course. Sure, is he playing like a safety here? Maybe a 3-ball combo on the 9? Okay. Shane has battled for that first shot, and he's gotten it. Interested to see how he plays this. The 1 goes in the corner by the 6. Kind of drops him on the short side position of the 2.
awkward here. A little awkward cueing. It's a little off angle on the two, but not a ton of angle. You know, you kind of want one way or the other here. You want to be straight or you want a little more angle to easily move the cue ball. Good thing for Shane is the 4 is not too bad. So get in position on the 3. You don't need a ton. And he'll take that. All the talk today about Mosconi Cup places. I should say Shane Van Boening is the only nailed-on member of the American team. Clinched his place some time ago. Balls potted, all level up. Van Boening tries to level up in the match by winning this rack and the next. And one thing that will definitely happen in the Mosconi this year, or well, almost definitely, is that Shane Van Boening will become the first player ever to play 100 Mosconi Cup matches. He's on 96 at the moment, so I'm guessing probably somewhere on maybe day 2 that landmark will be reached. Yeah, well, he's grinding hard here. Every ball, trying to overcome a big deficit. Of course, everyone in the building, including the 2 at the table, know that we have a match now, that's for sure. Don't expect a mistake here in rack number 9, and it should be 5-4 soon. Probably, definitely doesn't want straight here on the 6. A hair of an angle would be perfect, just like that. I don't think he was trying to come across the table at all. Doesn't really make sense to come across the table. It doesn't get you on the 8 better. It certainly wasn't as natural from the 6 to the 7 doing so. So I think a little fortunate to cross to the left side and get that clean shot on the 7. I think he could have ended up on top of it. That's the old principle. If you're going to misjudge it, make sure you misjudge it by a lot, because then you'll have the same shot on the other side of the table. And you don't think he's into this match. He's sweating every shot, and I'm not sure that got there. Yeah, we could see the anxiety. Yeah, I think he's a hair short. I mean, of course, the camera never does us any favors. We're a little ways away from the table, but maybe he can spin it. All this shows us if it is on, it's very, very tight. Yeah, well, the thing is, if he has to soft spin it, the cue ball's going to end up on the top rail for a tough shot on the 9. Okay, he could kind of pinch it. So a couple of breaking runs back to back. Different story in this one, but it looks as though he's going to win it as well. And that'll be 4 on the bounce. It's anyone's match now. Kozaka still has the lead, but Van Boening has all the momentum. And now he trails by just a single rack at 5-4. Now, news of 3 players who have just moved to the hill. Oscar Dominguez, 8-6 up on Radoslav Babica. Francisco Sanchez Ruiz has an 8-4 lead over Ralph Suke. And Wu Kunlin on the brink of a big win over Roberto Gomez. It's 8-3 there. Otherwise, some close contests going on in this round. Obviously the one we're watching on table 1, but also John Morra, who now leads Victor Zielinski 7-6, and Thomas Kaplan, who's 7-5 up on the Welshman Marcel Price. Jumping ahead to the next round, the last 32, Roland Garcia, 3-1 lead over Wojciech Szewczyk. It's also 3-1 for Yanni Uski against Abdullah Al Yusuf. Is this going to be the week? And Uski has a really deep run in a big event like this. And Mustafa Alnar of Turkey has a 2-0 lead over Mario He.
Hello. Vâng, xin chào các bạn. Chúng ta sẽ cùng nói chuyện với nhau tiếp nhé và chờ đợi trận đấu của Dương Quốc Hoàng. Anh em nào ở đây cùng chờ trận đấu của Dương Quốc Hoàng với tôi thì hãy điểm danh cái nào. Hãy điểm danh. Golden Break. Vừa vào cái sên đỏ luôn và sên đang comeback. Sên đang comeback với một cú Golden Break và tỷ số lúc này là 5 đều. Vừa vào phát là ăn ngay cái Golden Break. Chết chín luôn, không cần phải đánh nhiều. Dẫn nó bị dẫn 5-0 và đã có. Lúc này tỷ số là 5 đều dành cho Sen. Quá đỏ cho Sen. Chào bạn Hiệp Hoàng Trân. Chào tất cả em đang theo dõi trận đấu này nhá. Anh em sẽ cùng nói chuyện với nhau, vừa giao lưu vừa cùng nói chuyện với nhau để xem trận đấu của Sen. Và sau đó là trận đấu của Dương Quốc Hoàng với lại Kachi. Kachi mới đánh xong rồi, thắng Johan Chua rồi. Chuẩn bị xem trận MU nữa. Anh em thích xem BA với cập nhật tỷ số của Dương Quốc Hoàng hơn hay là xem đá bóng xong rồi cập nhật tỷ số của Dương Quốc Hoàng hơn? Yeah, and another solid tournament for Gomez. I think all he needs really is just to play more of these big events. Comeback thực sự rồi, có bị chết rồi. Hình bị khó chịu. Dành đến cho Sen. Có lẽ là Sen vẫn sẽ công thôi. Man, what a talent. And now another good shot at the two. Not as easy as some of the other ones, and certainly a difficult position play. He's kind of got to play this in the side and go to the side rail. Take a long one on the three. With the four a little covered up also. I doubt I'll see a safety here, or we'll see a safety here, Michael, even though this is not easy. Vừa ăn xôi bạn ạ. Vừa đặt xôi về ăn. Còn này Sen đổ lỗ 10 luôn. Công luôn. Very brutal angle going into the side pocket, especially if you need a little speed on the cue ball. Now he's got some really nice safeties. Bia nhiều hơn. Chào Việt Hùng nhá. Bia thì xem trận nào nhỉ? Bia thì xem trận của Fuller gặp Thayer hay là trận Biado gặp Naozuki ơi. Tất nhiên là vừa xem vừa cập nhật kết quả trận đấu của Dương Quốc Hoàng. Like maybe shooting the two off the edge of the four, kind of holding the cue ball behind the three, trying to make the two in the side. I think that's he's sizing something like that up, to be honest with you. I don't think he's trying to picture the two just straight in that left side pocket. So it's either the two off the four is what he's looking at, or the three ball combo. I think it's the two off the four with a little bit of a backdoor safety in mind. That was the two off the six. Didn't quite get the cue ball over as much as he wanted, and there was no safety in mind there, Michael. He was going all out for that. Quả bắn hai như thế nào anh nhá? Kinh thật. Kinh thật. Yeah, he's got a super thin cut on the three in the side, and if he feels like he can get something on the cue ball, I think he should shoot it. Quả bắn hai khét thật. Mượn 6 luôn. Bây giờ tiếp tục là thử thách dành cho Sen. The upper right is a big issue, so he's got to get the cue ball to the side rail, to the top rail, and then enough power to get it to open up and come back down. Nó không cho like đâu bạn Dương Nguyễn nha, nó không được like trên bán TV, chỉ cập nhật tỷ số thôi. Ngồi đây nói chuyện xem trận đấu khác thì cùng cổ vũ cho Quốc Hoàng với Alan Kachi thôi. The problem here is you have to give it enough time to draw the ball to the side rail, or else you could scratch in the upper corner. But then you also need enough power to produce shots. Khó rồi, khó ở bên mục tiêu số 3 này rồi. So big dilemma.
And he's doing everything he can to not have to play safe. Really want to keep Kinh thật dẫn 5-0 bật quả 5 đều. Không bao giờ mất bình tĩnh luôn. Đừng có nói là cộng luôn vào 8 nhá. Chém mỏng luôn lỗ 10. Quá hay, quá hay. Hình B đã mở rồi. Thử thách lớn nhất lúc này là cộng 5 vào 8 thôi. Không phải là thử thách gì đó quá kinh khủng. Kinh thật, đổ quả lỗ 10 kinh thật. Sen đúng là đang comeback rồi. Xứng đáng top 1 thế giới ở thời điểm này. He wants to get close to this combo, even if he has to cut it a little bit. Accuracy's at a premium. Rồi, cộng 5 vào 8 thôi. Just as he sizes this up, Jeremy, we're sitting here next to some of these youngsters playing in the SVB Junior Open. They've got their practice area here. Don't know if you can see him. There's a kid over there who only looks about 8. And he's wearing these specially adjusted shoes that enable him to reach the table. I actually saw him hitting a break-off shot on the practice tables yesterday, and he absolutely rifled through the balls. He can only be about 8 or 9. Yeah, I met that kid in Vegas, and he's certainly going to be a champion. Really nice. Basically got a little kind of stilts attached to his shoes, but the good thing about that is it gets him to where not only he can reach, but he gets that backhand to where he's underneath and not out to the side like some of the youngsters when they start at such a young age. And would you ever believe it would be 6-5 SVB in this match some 45 minutes ago? All sorts of things have happened. He's had a couple of break and runs. He had a golden break in the previous rack. That one there was such hard work. But Shane Van Boning now leads for the first time in the match. Đừng có nói lại là cái gì đây? Mình vừa sang xem cái trận MU một tí, vừa rồi lại cái gì vậy? Đừng có nói lại golden break nhá. Đấy, bình luận viên nước ngoài nói rất là to. Yeah, absolutely. The one thing that Kazakhstan can rest easy on, and of course you could label it a mistake, but it wasn't an open shot. It wasn't a silly mental error. It was just hình như là 6-5 dành cho Sen. Đúng rồi, 6-5 dành cho Sen. Oscar Dominguez on the hill at 8-6 against Radislav Babika. Francisco Sanchez Ruiz. Cho em đi đái cái. Em ngồi từ nãy giờ trọng tài ơi, được không? Giữ ra mà em cho em đi đái cái. Sen cũng đi theo. Sen cũng đi theo đối thủ, xem đối thủ có làm gì hay không. Gives us a chance to look at some of the other scores. John Morris 7-6 in front over Victor Zielinski. Marcel Price, the Welshman, doing so well. 7-all now against Thomas Kaplan. Kazakit đã bị cõng rồi. To be decided in the last 32, including Chang Young Min against Skylar Woodward, but they're just getting started. Now, speaking of the last 32, trận Quốc Hoàng chắc phải để cho cái ông Kachi ông ngủ tí nữa, nghỉ ngơi tí nữa mới đánh. Đánh trận đấu gần 3 tiếng đồng hồ. Yanioski now 3-2 over Abdullah Al Yusuf, and Mustafa Alnar has a 3-0 lead against Mario He. Đi đài chiến thuật nhưng mà có được đánh đâu. Đi đài chiến thuật thì đi đài chiến thuật nhưng mà cũng không được đánh. Sau trận đấu này thì sẽ là trận đấu của Carlo Biado với Naozuki ơi, cũng rất là hay. Nói chung muộn như thế này thì mình sẽ không bình luận quá nhiều về trận đấu, trừ khi trận đấu của Dương Quốc Hoàng. Đa số mình bình luận mấy trận 9 giờ 11 giờ, còn thời gian này là giao lưu với anh em. Ngồi đây giao lưu với anh em. Bây giờ vừa xem bia vừa xem cả MU nữa. And over on table 2 it's going to be Joshua Filler against Tyler Steyer. Steyer of course having beaten Fedor Gorst earlier today. I know you've got some big calls to make over the next week, Jeremy, and Steyer obviously has been on your radar anyway, having featured in the team 3 times in the past. But if he beats Gorst and Filler in the same day, then even if he doesn't get in automatically, he's really making a case for himself. Well, yeah, I mean, I think it's easy to say he's definitely in the mix, and he's, I think, heading in a great direction. I was saying it earlier in this year. I think he's made a little bit more improvement, both physically and mentally. So here's what's happening on 2 at the moment.
Chang Young-lin and Skylar Woodward. Of course, it was Chang Young-lin who played Shane Van Boening in the final of this championship back in 2016 in Virginia, when SVB got his 5th title. Yeah, I remember that one, Mike. Well, I actually made a little run myself at that event. Chang beat me in the Final Four of the winner's side, believe it or not. And then SVB knocked me out. Don't have a very good record against SVB. Not many people do. Well, I got a few wins, but I mean, it's not like, you know, we haven't played a ton. I beat him in Reno a few, years back when he first hit the kind of professional scene, and a couple wins here and there, but probably about 3 or 4 and about 9, I think, something like that. Well, that's pretty good. Well, not out of 9, 3 and 4 and 9. Okay, so, yeah. Okay. Well, that's Let's still get not that bad clear. anyway. Let's be fair about it. Yeah, a couple of them should have not even left the room. He just kind of beat me like I wasn't there. But Yeah. here's Chang with the opening rack there. Huge match. I think it was Sean Ockey, wasn't it, who beat Van Boening 3 times in 2021 in various events. So we're still waiting for play to resume on table 1. Shane Van Boening from 5-0 down now leads Alexander Kazakis 6-5. I'm guessing this is why Kazakis has gone out, just to recompose himself. Yeah, it used to be the rule you had to wait till it was your turn, right? That's changed a little bit. It's just between racks, which is fine. Between racks, I mean, your timeout's there for different reasons, and one of them is definitely to try and maybe settle yourself, plus kind of slow down a little bit of momentum, a little gamesmanship. Nothing wrong with that. The news of a couple more winners, one of which is really going to please you, Jeremy. Oscar Dominguez, as we've said, is leading the race at the moment for those 2 automatic spots on the Mosconi team, which will be filled this week to join Shane Van Boening. He's beaten Radoslav Babika 9-6. Now that's a good result any day of the week, and it takes him through to play Si-Chia Chen for a place in the last 16. Francisco Sanchez Ruiz has also won. He's ended the hopes of Ralph Suke, the champion of 20 years ago. FSR wins 9-4 and will play Wu Kunlin in the next round. So only 4 places left up for grabs in the last 32. One of them, at the moment, looks to be heading Shane Van Boening's way. What can Kazakis do about it? Ok, chúng ta sẽ cùng tiếp tục đến với những ván đấu tiếp theo. Và hình bi này khó dành cho Sen rồi. Rất thoáng nhưng bi mục tiêu số 1 sẽ khó để có thể cùng. Sau trận này là trận của Carlo Biado với Naozuki ơi của Nhật Bản. Trận đấu cũng rất là hay và chúng ta chờ đợi Quốc Hoàng với lại Ellen Kachi. Three poles in the quarterfinals there, more than any other country. 6 in the last 32, and in fact there have been 9 in the last 64. Yeah, this lay's pretty perfect, just to come behind the 3, putting the 1 below the 9. It's not a devastating snooker unless the cue ball comes up on the back of the 3 and kind of welds to that red 3 ball, but xem cả bóng đá cả bia đúng rồi. Đang xem cả bóng đá cả bia đây. Mấy ngày hôm nay hoạt động về đêm liên tục. Fuller với lại Johan, Fuller với lại Tyler chưa đánh nhá. Joshua Fuller với Tyler chưa đánh. Quả thủ ác thật. Thủ quả ác thật. Từ quả thế này ra bắt đầu chờ đợi lỗi của đối thủ xong bắt đầu đi chấm luôn. Chán. Kazakis chán không biết nói gì luôn. Boening has really got that air about him at the moment of not on my watch. Are you going to get a chance to get back into this? Well, that's đáng nhẽ là giờ này là trận đấu của Joshua Fuller với lại Tyler là diễn ra rồi, nhưng mà bây giờ mới đến trận của Dung Lin bởi vì là hai ông kia ông đánh nhiều quá, đánh lâu quá.
Mà không biết là có chuyển bàn hay không. Chuyển bàn sang trận đấu của Joseph Fuller hay không nữa. Ông Kachi ông đang xin thời gian nghỉ. Ông đang xin thời gian nghỉ bởi vì vừa có một cuộc chiến thể lực với Johan Chua. Trận của Fuller nếu như theo lịch là phải xong sau trận đấu Giang Dung Linh mới đánh, mà bây giờ trận đấu của Giang Dung Linh bắt đầu mới được 1-2 ván thôi. Lỗi rồi, và hình này thì Sen lại dọn rồi. Khinh tật dẫn 5-0, ai cũng nghĩ là quẳng cho Sen rồi. Cuối cùng thì bây giờ lại bật lại 6-5. Ok, thank you bạn gì có tên rất là lòng thòng nhá, DD9D. Hello Circuder, hello Trần Hiền Minh nhá. Nếu như trong trường hợp mà Dương Quốc Hoàng thắng được Kachi, vã lại được Kachi, thì Joseph Fuller nhiều khả năng sẽ gặp anh. Anh em có tự tin vào chiến thắng của Quốc Hoàng trước Kachi hay không? Hôm qua là thua 9-7 ở một trận đấu gọi là trận vòng tranh vé vào knock-out. Hôm nay sẽ là kiểu knock-out thực sự luôn. Hôm nay là thua là cái là về nước luôn. Chào bạn Thắng Anh nhá. Bây giờ thì chúng ta nói chuyện thôi, nói chuyện và xem thi đấu là chính thôi, cho nên là mình cũng không kiểu là bình luận vào tình huống trận đấu quá nhiều, anh em thông cảm nhá. Khuya rồi mình bình luận cũng mệt từ 9 giờ đêm cho đến bây giờ nói chuyện là chính thôi. Sen quả này lại dọn bàn thôi. Top 1 thế giới. Quả này bật được thì kinh điển luôn. Bình tĩnh vãi trưởng. 5-0 thì nhiều ông mất tâm lý rồi, mà Sen còn thậm chí là còn có quả bật kinh hơn chưa. Có trận đấu gặp Mika Immonen mà Sen bị dẫn với tỷ số là 13, tức là chỉ cần một ván nữa thôi thì Mika Immonen chiến thắng. Nhưng mà sau đó Sen bật một phát lên 11-10, khủng khiếp vãi trưởng. Hoàng sao mà thắng thì một là gặp Fuller, hai là gặp Tyler. Mà nhiều khả năng là Fuller, bởi vì là Fuller được đánh giá cao hơn. May ra ông gót ông vào ông đánh với Fuller thì có chăng là nhiều đối thủ, nhiều khả năng đối thủ sẽ là cả gót nữa, nhưng ông Tyler này nghĩ là rất khó có cửa trước Joseph Fuller. He's just going to size up. Should come off the 8 to the right side rail. You know, the top rail, right side rail for the 9 and the lower left. He could draw back, I guess. I don't really see much reason to do that. He may draw back a couple inches, but... Yeah, 7 năm rồi. Hình này thì không có gì khó khăn dành đến cho Sen Van Boemling nữa. So the winning line is starting to appear on the horizon. We saw Lee Van Corteza win 7 racks in a row. Vâng, tỷ số là 7-5. 7 ván thắng thông liên tiếp, 7 ván thắng thông liên tiếp, thật không thể tin nổi. Sen quá kinh khủng ở thời điểm này. Nhiều người cũng nghĩ là Sen khả năng oảng rất là cao chứ. Vai cả đầu tiên Sen hơi to.
who are already through to the last 32. One of Dương them Quốc Hoàng chưa đánh kìa going to have với to turn Alan it round Kachi. to make any further Đánh ở progress. bàn 24. Wojciech Szewczyk is 6-2 down against Roland Garcia. Janiuski leads Abdullah Al Yusuf 3-2, and it's also 3-2 now in favour of Mustafa Alnar against Mario He. All the other matches in the last 32 are either yet to start or are still in the first rack. 7-5 to the world champ. Oh! Okay, Rất đen cho so Sin. we've said Tình huống mà Fabi ra hình rồi. Và đây nhiều khả năng tiếp tục là một tình huống bản lề nữa của trận đấu này. Phá kinh khủng. 1 và 2 chết nhưng cái cũng đi theo 2 luôn. Bây giờ thì Kazakis sẽ dọn bàn. Kazakis sẽ đến với thử thách dọn bàn. Bình luận như thế này có được tiền không anh Hoàng Quân? Thực ra thì có, nhưng mà nó cũng không nhiều đâu. So với kiểu cái thời gian mình bỏ ra bình luận thì nó không nhiều đâu. Nói chung là đa số là đam mê với lại muốn giao lưu với anh em là chính thôi. Nếu như mình muốn bình luận nhiều tiền hơn thì mình sẽ bình luận bóng đá. Đa số là các kèo bình luận bia mình gần như là chưa nhận được cái đồng nào cả. Ngày trước thì bình luận cho anh Kiên thì mình không lấy tiền, nhưng mà anh cũng cho tiền. Cũng cho tiền là giải vô địch quốc gia, là vô địch xong là anh cho mình hết tiền thưởng luôn. Not a whole lot of an angle. Still think he's okay to draw up the right side of the table. It may not have gotten near as much angle as he wants, but still should be okay. Anh Quân bao giờ bình luận chính thống, bình luận kiểu đài truyền hình thì mình gần như là không đủ trình để bình luận đâu. Bình luận đài truyền hình thì nó sẽ thứ nhất là mang phong cách nghiêm túc, thứ hai là nó sẽ có kiến thức rộng rãi, nhiều yếu tố nữa. Mình có được tiền bình luận như thế này nhưng mà nó không nhiều như các bạn nghĩ đâu. Mà mình nghĩ là cũng chả ai nghĩ là mình sẽ có được nhiều tiền. Luận có mấy trăm người xem cái này, bằng cái bia này nó nhỏ lắm. Nó không to như cái tệp bóng đá đâu. Ngày trước thì mình bình luận bóng đá nhiều, bây giờ ít đi rồi. Sắp tới thì mình sẽ siêng chăm chỉ làm video thôi. Anh Hoàng Quân làm vì cộng đồng không phải, cũng không hẳn là làm vì cộng đồng đâu, nhưng mà mình kiểu là hay làm cái gì thì sẽ làm một mạch luôn đấy. Tức là trước mình bình luận poker xong bình luận một mạch. Xong đấy thì bây giờ bình luận bia thì cũng đang bình luận khá dài và làm về bia. Cũng không hẳn là kiểu cộng đồng, nhưng mà mình kiểu lúc nào ham cái gì, đam mê cái gì thì sẽ bình luận hay là làm về cái đấy nhiều thôi. Bây giờ thì streamer thì nó cũng tùy streamer. Streamer bạn bảo là chỉ live suốt mới có lương cao xíu thì tùy thôi. Streamer nào nổi tiếng thì nhiều tiền, mà streamer bình thường thì nó không nhiều đâu. Ngày trước thì mình cũng làm streamer ở Facebook với chứ. Nó cũng trả tiền cho mình, nhưng mà mình livestream một thời gian mình cũng thấy mệt, mình cũng không có năng khiếu chơi game, không có năng khiếu chơi game lắm, cho nên là làm một thời gian cũng nghỉ.
Anh Hoàng Quân có biết chơi poker không? Có, nhưng mà không giỏi bạn ơi, mình chỉ hay bình luận poker thôi. Còn chơi thì tất nhiên là không giỏi. Đấy, máu chó hay đi bluff. Căn bản là tiền donate và quảng cáo. Không, mình không nhận tiền donate. Đa số là không có tiền donate ở bất kỳ một cái buổi livestream nào của mình. Ngày trước thì livestream Facebook ấy, nó có cái trò là tặng sao ở Facebook. Thì lúc đấy mình cũng được tặng khá là nhiều sao, nhưng mà không biết là lấy tiền ở đâu cả. Tức là nó tự có cái chương trình tặng sao đấy, chứ mình cũng không phải là kêu gọi tặng sao đâu. Nhưng mà sau đấy nhiều sao sẽ có ông nạp một đống tiền vào để tặng sao khi mà mình stream game. Nhưng mà sau đấy thì mình cũng không biết lấy tiền ở đâu cả, mà không nhận được đồng nào cả. Đợt đấy cái page của mình nó đang bị cái gì ấy, mà không lấy được tiền sao đấy. Facebook đợt vừa rồi Tiger mấy mình Tiger 3 thôi. Mình ở Tiger 3 thôi. Tức là nó sẽ có Tiger 1 là cao nhất này, Tiger 2 là cao thứ hai, mà mình ở cái streamer là Tiger 3. Thank you bạn Hoàng Vũ Anh Trường nhá. Mình không dùng tài khoản luôn. Mình đúng không dùng tài khoản. Anh em nào có tiền mặt thì đưa khoảng ít trăm triệu đến cho mình. Mình cảm ơn, chứ mình không dùng số tài khoản luôn. Chào Bích Ngọc nhá. Đúng rồi, Tiger 3 thì sẽ được 3k. Tiger K thì sẽ được 3k. Mà mình cũng làm chắc là được 1 năm thôi. Hết trận này thì mình sẽ live trận của Carlo Biado với lại nào Zuki ơi. Trong khi đó thì trận đấu của Dương Quốc Hoàng với Kachi vẫn chưa diễn ra các bạn ạ. Để đấy cho anh em xem. Em với anh đi ăn sáng đi. Bạn ở đâu bạn ơi? Bạn ở đâu nào? Ông nào đi ăn sáng với mình, hoặc là hôm nào solo bia với mình thì mình luôn luôn nhận kèo. Đa số là anh em xem livestream ở đây mình rất là quý luôn. Bởi vì nó livestream ở một cái nền tảng mới, cho nên là cũng không phải là có quá nhiều đâu. Ngày trước mình livestream thực sự rất là nhiều view luôn, đặc biệt là livestream bóng đá. Nhưng mà bây giờ livestream khoảng mấy trăm người xem cũng cảm thấy rất là quý. Kiểu càng ngày livestream nó càng khó, càng ngày càng người xem nó càng khó. Kachi giải này có duyên với cơ thủ ở Việt Nam quá. Đúng rồi, gặp 3 ông Việt Nam, gặp Phúc Long, gặp Dương Quốc Hoàng, và bây giờ gặp thêm một lần Dương Quốc Hoàng nữa. What a shot. Great shot. What guts, what courage, what composure. Mình cũng ở gần Long Biên đây bạn. Not only to pull the trigger there, but how clean did he hit it? Nói chung ở Hà Nội thì chỗ nào mình cũng gần hết. Chỗ nào mình cũng gần hết. Có khi là anh em đang ở rất là gần nhau. Anh em đang ở phòng bên kia đang comment ở đây cũng nên, đúng không? Yeah, really no worries, hardly at all. Cảm ơn bạn Quả Đào nhé. Thực sự comment đấy mình rất là xúc động, và mình xin phép sẽ có một chút gọi là xúc động đó.
Rất xúc động những gì mà các bạn đã comment ở bên dưới livestream. Mình không biết phải nói gì nữa cả. Nhưng mà lúc này thì chúng ta sẽ cùng đến với tình huống dọn bàn của Kazakhstan đi. Bây giờ thì người đang có lợi thế mới là Kazakhstan. We didn't know whether Kazakis would be given a route back into this match. We did know that if he was, he would give Tôi xin quả nhạc ú à. Quả này thì Kazakhstan dọn rồi, anh đừng có đánh nhầm 5 vào 8 trước khi ăn 4 là được. He's the one in control at the moment. Yeah, and I think I stay away from the combination. I'm not saying it's not super easy, obviously, but like I said, it leads. The 8 leads towards the 9 a little easier later in the rack, you know. Say you fall a little funny getting from the 6 to the 7, you get kind of straight, right? Well, that trận đấu này đang hay rồi, và bây giờ nếu như 7 đều thì cũng chả biết đường nào mà lần cả. Đen phát cháy cái ở tình huống phá bi cái là Sen có thể mất luôn trận đấu này. Nó đang đi đến giai đoạn cuối rồi. Dương Quốc Hoàng đánh rồi, Dương Quốc Hoàng với Alan Kachi bắt đầu đánh rồi các bạn ơi. Và chúng ta sẽ cùng ở đây và cùng cổ vũ cho Dương Quốc Hoàng. That's far away from these two or any of these top pros. Just can't expect some kind of silly miss. Tí nữa anh Hoàng Sao win thì sẽ cho một bản nhạc ok, sẽ cho nhiều bản nhạc luôn chứ không phải là một bản nhạc nữa. Tiếc là nó không được lên bàn tivi thôi. Cái giải Mushroom này thì nó khá là nghiêm chỉnh, nó không cho quay, cho nên là chúng ta không được đưa máy vào quay. Không thì anh Kiên anh quay thì mình bình luận cho các bạn xem rồi. Anh ơi hẹn anh kèo bia kiểu gì thế? Nói thực ra thì mình có biết chơi bia đâu. Nhưng mà anh em đợi mình tập luyện xong bắt đầu để solo bất kỳ một kèo nào luôn. Anh Kiên có xem đấy, anh Kiên trận này anh cũng có đến xem và cổ vũ cho Dương Quốc Hoàng, và chắc chắn là anh sẽ trực tiếp cái hình ảnh ở trên page Magic Deluxe Shop. 7 đều rồi. 1 by 1 for both USA and Europe. Players have been eliminated today. 7 đều dành cho Kazakhstan, và bây giờ kiểu là ngọn lửa trong mình của Kazakhstan đã quay trở lại. Bắt đầu trận đấu của Dương Quốc Hoàng với Alan Kachi cũng diễn ra, và chúng ta sẽ cùng chờ đợi tin vui tới từ Dương Quốc Hoàng. Needed to get into the top 3. It isn't going to happen for him now. In the next round, Chris Melling and Badr Alawadi level at 1-1. Lee Van Corteza now 2-0 ahead of Kopenyi. Oshek Shevchik has closed to 6-4 down against Roland Garcia. Abdullah Al Yusuf has really turned it round against Yanni Oski. He's now leading 4-3. Ở MU thế nào rồi nhỉ? Ở MU để xem MU nào. MU vẫn đang 0-0 bạn nhé. Table 1 at the US Open. Một sẽ rơi là điều không mong muốn. Ồ, rất may cho Kachi. Rất may cho Kachi là trong tình huống vừa rồi 1-0 rơi. Bây giờ thì Dương Quốc Hoàng mà thắng nữa thì chắc chắn là ngày mai sẽ được lên bàn TV chắc luôn. Không có chuyện là không được lên nữa đâu. Yeah, good call there, Michael, but now he's really perfect naturally off the right side of the 1-2 rails right at the 2. Yeah, Kazakis should get to the hill first here. Of course, we take for granted that quả này bây giờ lại khó dành cho Sen rồi.
Got to do the work. Now he'll just draw this back about 2 or 3 inches to be able to come one rail across from the 3 to the 4. Hôm nào qua đống đa là bạn hay đánh ở đâu bạn? Wants to carry a little natural angle on the 3. Chỗ nào đống đa vậy? And I tell you, we've seen some really highly, quality matches played that were one-sided, right? We've seen a few of those this week, but maybe this is the đúng rồi, Fuller phải rất lâu nữa mới bắn. What? Chuyện gì đang xảy ra với Kazakit? Phải buông gậy luôn, buông mẹ gậy bàn luôn, mẹ không thèm đánh nữa. Kazakit hiểu rằng quả đấy mà lỗi nữa thì thôi rồi. Sen chỉ mắc một lỗi và Kazakit có được thông 2 ván thắng. Và bây giờ thì Kazakit mắc lỗi, có thể là anh sẽ mất luôn trận đấu này. Pours so much focus into every single ball, makes the most of every opportunity that's given to him, and then he goes and misses one like that. Trời ơi, buồn chán luôn. Bây giờ thì 2 năm ở cửa lỗ. Thời điểm này mà lỗi thì gần như là xong rồi. Và bây giờ người ta chờ đợi vào Sen rất nhiều. Actually a lot of players, but it's usually somewhat of an easy shot that gets the best of Kazakis at times. Joe Davis, the 15 times world snooker champion, who basically invented that. Lúc này thì các bạn có thể nhìn cái bảng tỷ số trong trận đấu giữa Dương Quốc Hoàng và Alan Kachi đang là không đều, và hy vọng bảng số này sẽ nhảy liên tục về bên trái. Those are the ones. 3 or 4 shots a game for these guys are pretty easy, but you can see how disciplined they stay. Các bạn nào đam mê cái bộ môn bia này và muốn theo dõi giải đấu này thì đừng quên là cứ vào buổi tối vào lúc 21 giờ thì vào đây, vào ở cái Zizila này để theo dõi những trận đấu tiếp theo. Dù cho tay cơ ơi, anh Kit ơi, Kit anh Kit, anh ngẩng lên trời và nói rằng là trời ơi, trên đấy là trần nhà rồi anh Kit ạ. Không thèm xem mà Sen Van Bermling đánh nữa luôn. Kazakit đang chán, đang tự nói chán thế, chồng mình đã đánh con 2 chán nữa nhờ. Tháng 12 anh có bình luận Mosconi không? Có nhá. Có luôn, có bình luận luôn. 524 đường láng à? Ồ, bạn gần mình vãi đái ra luôn đấy. Sen trận này hay, nhưng mà chắc chắn anh cũng sẽ có những yếu tố về may mắn nữa. Nhưng mà đẳng cấp của tay cờ số 1 thế giới, nếu như thắng trận này thì xứng đáng rồi. Dẫn 5-0 mà bật lên 7 năm, xong đó đen đủi mới khiến mẹ và đầu Kazakit mẹ. không nhìn những gì diễn ra trên bàn, bởi Kazakit hiểu rằng với đẳng cấp của Sen thì anh sẽ không bỏ lỡ ở những thời khắc như thế này. Chắc chắn sẽ không bỏ lỡ ở những thời khắc như thế này. Rất đơn giản dành cho Sen, và tỷ số sẽ được nâng lên là 8-7 cho Sen Van Bermling. Đã đến với điểm hưu của Sen, mặc dù anh có một cái lắc đầu. Last match on this table between Gorst and Steyer might be the most enthralling contest we'd see today. Seems a long time ago now, because this has turned into a real epic. The one match still going in this round. Chả biết nói gì với sai lầm vừa rồi. Sao mình ngu thế nhỉ? Sao mình lại bắn con 2 ngu thế nhỉ? Also 1-1 between Ko Ping Chung and Niels Fayen. Si Cha Chen and Oscar Dominguez level at 1-1, and Sanjin Pelovanovic has won the first 2 racks against Konrad Yasushin. All the other matches as you were when we last updated. Vâng, chúng ta sẽ cùng đến với ván thi đấu tiếp theo, và lúc này thì Sen sẽ là người được quyền đề pa.
Một rơi rồi. The one's down, the Và two's một gonna hình spin to the bi end rail. I'm not sure how khó. far Sen this vừa is. đập mẹ xuống bàn. Can go out, but Sen vừa got some options, and you đi said số a 2 name không there còn right đường before công that nữa. break that I would watch out for is Pelavanovic. Và sẽ là một He lost sự a khó brutal khăn match lớn dành on đến the cho Sen. winner's side. Hill, I believe it was. Quả này công cũng không biết là And then he công went kiểu on to gì luôn. really get in stroke. He Gần như là started không còn đường off công nữa. the next match, I Đường công feared, duy nhất a đó little là grounded from that loss. cân Hill 2 với but lỗ 5 ở picked bên it phía up tay midway. trái. Còn Played cân really 2 để mà nicely cộng to vào 3 thì qualify. Had là một big điều convincing không ai win dám over thực hiện Loisic ở not thời long điểm này ago, rồi. and he's a big talent, Michael, and you know that silver medal at the World Games is kind of like one of those stepping stones for a kid like that. Dương Quốc Hoàng với Kachi cũng lâu có tỷ số phết nhờ. Thủ bi sẽ là một tình huống thủ bi có lẽ là khá ổn rồi, có lẽ là không còn đường chém nữa. Mặc dù vẫn sẽ có một cái góc chạm bên mục tiêu số 2 để cho Kazakit thực hiện một cú đánh hợp lệ. He didn't want to threaten scratching, right? So he's going into the four at all times. Một tình huống thủ bi chưa hoàn hảo nhưng là khá ổn dành đến cho Sen. Well, he's going to have a little heat on it, and I don't know if he can hold the cue ball for a shot on the three. He may have to kind of swerve this ball to really have a chance. Yeah, I was going to say, I think he's just sizing up that swerve shot at the moment. But the way the balls lay, whoever gets that first real shot. Kazakit sẽ thực hiện bi mục tiêu số 2 này kiểu gì đây? Đang có một sự nhấp nhổm. Đây là thời điểm mà nếu như Kazakit không tận dụng được thì anh sẽ thua. Anh sẽ thua ở trận đấu này. Nhưng có vẻ như là với cách đánh này thì Kazakit đang muốn dùng áp phê để ăn hai luôn. Một cú đánh rất quan trọng của Kazakit. Sẽ là một cú đánh mà Kazakit đã xử lý không thành công. Có lẽ ý đồ của Kazakit là đưa đi cái sau đít con 8. Nhưng đây là một tình huống quá khó dành cho anh. Anh Hoàng Quân ơi, anh cho xin số kết bạn Zalo. Anh em kết bạn Facebook của mình cũng được, bởi vì mình ít dùng Zalo lắm. Facebook của mình mới bị mất và mất luôn cái nhóm bia mình lập mấy chục ngàn thành viên. Ông nào nó hack nick Facebook của mình xong rồi nó lấy luôn cái nhóm đấy luôn. Anh em chỉ cần search đây để mình xem các bạn nên share cái gì, search cái gì là ra nick Facebook của mình và kết bạn với mình đồng ý hết luôn. Tất cả anh em ở đây kết bạn với mình, bởi vì mình cũng mới lập có mấy nghìn bạn thôi, mấy 100 hơn 100 người bạn thôi. Đây anh em chỉ cần search ở trên Facebook là Hoàng Quân 0505 là nó sẽ ra. Kết bạn với mình, còn nick tên là Quân Hoàng thì mình sẽ đồng ý. Lại lơ với để. Lại xin lơ với để. Okay, two things could happen here. Of course, it could be successful, but the two could not go near far enough, or the cue ball could overrun coming across the table. We'll see. Yeah, that's the one I would have feared is the cue. Đây là tình huống thủ bi rất ấn tượng của Sen. Rất ấn tượng. Chang Yong Lin is now 4-1 up against Skylar Woodward over on table 2. And I think Shane has left a little piece of the two. I'm not so sure it's đa số là các bạn đang vào xem và vào hóng trận đấu của Dương Quốc Hoàng. Skylar's gotten back on the board and
Bây giờ mình thấy có rất là nhiều lời kết bạn này. Lê Sơn đúng không? Lê Sơn điểm danh Lê Sơn này, Đình Hiếu này. Mình thấy đây giờ Hùng Mạnh này, Trung Ương này, Trần Minh Long này, Hoàng Đức này, Nguyễn Hữu Linh này, Tan, Minh Quyết Nguyễn Như Bắc, ok đúng không? Đó là những lời kết bạn mình nhận được của anh em vừa rồi. Như vậy là một tình huống thủ lại rất hay đến từ vị trí của Kazakis. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng đến với cú đánh của Sen Van Boemling. Ở trận đấu của Dương Quốc Hoàng với lại Alan Kachi thì Quốc Hoàng của chúng ta sẽ có một chút lợi thế về thể lực. Ông đánh xong ông về ngủ được 2-3 tiếng, xong bắt đầu Kachi với Johan Chua mới đánh xong. Kachi chỉ có khoảng mình nghĩ là tầm 30 phút để nghỉ ngơi thôi. Tình huống A Băng muốn có sự may mắn nhưng không thành công, và đây là một hình bị thuận lợi để cho Kazakis gỡ hòa. Đây là thời điểm mà thực sự rất quan trọng. Thời điểm rất quan trọng của trận đấu này, và Kazakis buộc phải tận dụng thành công nếu như anh muốn đánh bại được Sen Van Boemling. Cơ hội là vẫn rộng mở dành đến cho tay cơ tới từ Hy Lạp. Đúng rồi, mình ở diễn cho bạn là Cao Huy Hùng nhá. Đã đưa được bi mục tiêu đầu tiên rơi xuống lỗ. Now, this isn't the type of shot you want to draw out of there. But with top inside, the only thing you really have to worry about is a little hook on the ball. And maybe that six, the green six. Vì lúc này cũng tôi nghĩ là cũng chưa thực sự quá đơn giản dành đến cho Kazakis đâu. Đặc biệt là ở một thời điểm rất quan trọng như thế này, thời điểm cuối của trận đấu. He's hitting downward on this, so he's trying to stun out above, I think, maybe? I don't know. This could go wrong. Hướng điều bi hay. Và hình bi lúc này đã mở rồi. Chỉ cần chi tiết từng viên bi thôi thì Kazakis sẽ có được một điểm hưu nữa để đưa trận đấu này đến với ván đấu cuối cùng. Chúng ta sẽ cùng xem liệu Kachi sẽ thực hiện thử thách dọn bàn như thế nào. Không phải quá khó nữa đâu. Sẽ là một tình huống mà Kazakis tính tới phương án là bắn 6 đường hơi xa xa một chút xíu. Một tình huống rẽ trái của viên bi cái. 5 sẽ được đổ lỗ 10. Và như vậy là vẫn lùi nhẹ nhàng. Và đây là thử thách đơn giản dành đến cho Kazakis. Sen lúc này lại đang là người lo lắng. Sen lúc này lại đang là người lo lắng. Ok, mình đã nhận được rất là nhiều lời mời kết bạn của anh em nhá. Tí nữa mình đọc tên các bạn. Xong đấy thì sẽ chấp nhận kết bạn luôn. 3 vòng nữa dành cho Kazakis. Và đây là thử thách rất đơn giản. Ta sẽ cùng đến với thời điểm kịch tính nhất của trận đấu này. One of these absolute top level big field events.
8 đã rơi và chỉ còn mỗi vị trí nữa thôi. Một thử thách quá dễ dàng dành cho Kazakis. Như vậy là trận đấu của chúng ta sẽ đi đến một kịch bản điên rồ ở trong cuộc đối đầu ngày hôm nay. 8 đều hưu dành cho cả hai và bây giờ chỉ còn một ván nữa thôi, chỉ còn một cú đề pa nữa thôi và lợi thế lúc này đang thuộc về Alexander Kazakis. Sự tự tin có thể bắt tay Sen rồi. Vừa sang bắt tay Sen dù cho kết quả của trận đấu này như thế nào và Sen đang ôm mặt. Sen đã có những cơ hội. Đây mình đã nhận được những lời mời kết bạn của anh em đây này. Ok, rất là nhiều luôn. Có mấy trăm người xem, mình rất là nhiều người luôn. Ôi, Đức Nguyên này, ok này, Tuyên Đào, Tống Minh Quân, Nguyễn Viết Thắng, Trần Mạnh Hải. Anh em kết bạn rồi đừng có hack nick mình là được. Khoa Gia Liễu này, Bình Tĩnh Sống này, Nguyễn Hoàng Sơn, Iron Sky. Thầy cái đấy để sau cái đã. 2-0 dành cho Kachi rồi cơ. 2-0 dành cho Kachi mất rồi. Chúng ta sẽ cùng đến với ván thi đấu cuối cùng. Tự nhiên đang 1-0 nhảy lên cái 2-0 vậy. Chưa thấy con số 1 ở đâu nhưng chúng ta sẽ cùng chờ đợi ván đấu này cái đã nhá. Chúng ta sẽ cùng chờ đợi là Kazakis sẽ làm gì ở một anh bi là một sự đen đủi với anh. Quá đen đủi và bây giờ đánh an toàn kiểu gì mới khó đây. Đánh an toàn kiểu gì mới khó đây khi mà 2 năm ở cửa lỗ rồi và có thể Kazakis sẽ mất luôn trận đấu này với một cú depa bất ổn. Một cú depa hình thoáng rồi nhưng nó lại quá đen dành cho Kazakis. Trong khi đó thì ông Kachi, ông tự nhiên ông nhảy lên con số 2 rất là nhanh. Quả này thì Kazakis sẽ phải tính toán rất kỹ lưỡng bởi vì anh lúc này không phải là người chủ động nữa rồi. Sẽ là một cú đánh an toàn của Kazakis nhưng là một cú đánh mà Sen Van Bommel hoàn toàn có thể nhường. Tức là quyền chủ động lúc này không phải thuộc về Kazakis. Quả này sút tên được thì thánh rồi. Nhưng mà VP cái quá gần với bi mục tiêu số 4. Rất đen cho Kazakis. Nhảy. Như vậy là quyết định nhảy luôn. Wow. Đây sẽ là một cú đánh có thể nói là mang tầm quyết định của trận đấu này và Kazakis đang muốn thực hiện điều đó. Nhảy quả này thì quá khó với Kazakis khi mà bị cái đang rất gần với bi mục tiêu số 4. Và chúng ta sẽ cùng chờ xem cơ thủ tới từ Hy Lạp sẽ xử lý như thế nào đây. Hưu 8-8 dành cho cả hai và bây giờ không cất gậy nhảy rồi và sẽ là một cú đánh an toàn của Kazakis. Không mạo hiểm nhưng cú đánh an toàn cũng là một sự mạo hiểm. Đánh an toàn ở chỗ nào đây? Đưa với cái đứng ở chỗ nào đây mới là điều khiến cho Kazakis phải phân vân. A băng luôn, A băng đường dài. Cũng là một lựa chọn của Kazakis. A băng quả này cũng quá khó bởi vì nó là một tình huống A băng ngắn nhưng đường dài và Kazakis sẽ quyết định A băng luôn. Một cú đánh A băng mang tính chất quyết định của Kazakis và chúng ta sẽ cùng xem. Không đơn giản với một sự tính toán A băng như thế này. Kazakis cần thời gian để suy nghĩ và quyết định cuối cùng của anh là A băng. Quá khó khăn dành cho Alexander Kazakis. 2 thì nằm ở cửa lỗ rồi và chỉ cần một tình huống A băng trúng 2 thôi. Chỉ cần trúng 2 thôi, một băng cũng được mà liếm 2 băng cũng được. Cú đánh có thể nói là sống còn. Cú đánh mang tính chất quyết định của cả trận đấu dành cho Alexander Kazakis. Chuẩn bị nhạc à?
chuẩn bị nhạc. Nếu như Kazakis có thể thành công, tôi sẽ dành cho anh một bản nhạc. Và tình huống A băng này của Kazakis thành công rồi. Nhạc tự nhiên để đưa ra cái nhạc gì? Thành công một cú đánh A băng tuyệt vời của Alexander Kazakis. Và chúng ta sẽ cùng xem lại cú đánh quyết định trong trận đấu này. Vâng, bây giờ thì anh Vinh có lẽ là đã mở ra dành cho Kazakis. Anh chỉ cần dọn nữa thôi. Lúc này thì cũng rất là khó khăn dành cho Kazakis. Ở một thời điểm mà tâm lý cũng ảnh hưởng rất nhiều. Ăn 3 điều 4 sẽ là điều mà Kazakis sẽ hướng tới. Cái không thể lên được. Cái không thể lên được và vẫn có thử thách dành đến cho Alexander Kazakis. Một cú đánh mà cái đã quá yếu và bây giờ Kazakis buộc phải tiếp tục thực hiện cho mình một tình huống cân bằng. Trong khi đó thì tin buồn đang được diễn ra ở trong trận đấu của Dương Quốc Hoàng khi mà tỷ số lúc này là 3-0 cho Kachi. This is what they came to Atlantic City to watch. Great players producing top level drama. Rất khó dành cho Kazakis nhưng buộc phải cân thôi. Cũng là một cú đánh mang tính chất sống còn nữa của Kazakis và anh đã thành công. Rất tuyệt vời. Ở thời điểm quan trọng, ở thời khắc quan trọng thì Kazakis đã có những pha xử lý vô cùng xuất sắc. Quá quyết đoán. Bây giờ thì ống thở sẽ được dành cho Sen. Chắc chắn là như vậy rồi. Khi mà trên bàn lúc này là những hành vi vô cùng thông thoáng. Và cái lắc đầu vừa rồi của Sen cho chúng ta hiểu rằng anh sẽ bị loại sớm bởi Kazakis. Sẽ bị loại sớm bởi Kazakis nếu như tay cơ đến từ Hy Lạp không mắc sai lầm. 4 bi mục tiêu nữa. 8 năm cửa lỗ 10, 6, 7 đều rất gần lỗ 5 rồi. Một thời điểm mà Kazakis đã thể hiện được bản lĩnh. Anh phải đối mặt với tay cơ số 1 thế giới. Và bắn 7 đường xa một chút nhưng chả sao cả. 7 nằm ở cửa lỗ rồi. Điều khó duy nhất lúc này đó là 8 điều 9 thôi. Hai con nằm hai bên và Kazakis trong một tình cảnh mà tâm lý hoàn toàn có thể xảy ra. Thì những người chờ đợi một chiến thắng cho Sen thì sẽ chỉ chờ đợi tình huống này nữa thôi. Rất khó để có thể mắc sai lầm. Sen loại sớm là một điều mà có lẽ là không ai có thể ngờ đến cả. Vì số 8 dành cho Kazakis và nếu như thành công thì xứng đáng. Anh quá xứng đáng với chiến thắng này thôi. Vì cuối cùng sát băng là oảng này. Không sát băng. Sát băng mới là khó dành đến cho Kazakis. Rất hồi hộp. Sen không nhìn vào bên mục tiêu số 9 này. Và Kazakis sẽ có cú đánh cuối cùng của mình ở trong trận đấu ngày hôm nay. Alexander Kazakis. Kazakis sẽ phải ra uống nước để lấy lại một chút bình tĩnh, lấy lại một chút tự tin. Và cầu tay của anh thì đang có thể nói là rung bần bật rồi. Ở thời điểm này thì đây là một hình bi khó. Thời điểm này đây là một hình bi khó dành cho Alexander Kazakis. Cú đánh cuối cùng của Kazakis.
Alexander Kazakis thành công. Chiến thắng chung cuộc đã thuộc về Alexander Kazakis. Vâng, anh đang ăn mừng rất phấn khích. Chúng ta có thể hiểu được cảm xúc này của Alexander Kazakis. Có thể hiểu được anh đã đánh bại được nhà vô địch nội dung pool 9B thế giới và là ứng cử viên số 1 tay cờ top 1 thế giới ở thời điểm này. Rất phấn khích, rất phấn khích. Một chiến thắng quá cảm xúc và hoàn toàn xứng đáng rồi. Mặc dù Sen cũng đã thể hiện được bản lĩnh của tay cờ hàng đầu thế giới, nhưng Kazakis ở thời khắc cuối cùng thì anh cũng đã chứng minh được mình hoàn toàn có thể làm bất cứ điều gì. Quá xứng đáng dành cho Alexander Kazakis. Chiến thắng với tỷ số 9-8 chung cuộc đã loại Van Boeemling. Tay cờ đang giữ kỷ lục về số lần vô địch US Open. Trong khi đó thì chúng ta đang có một kết quả, một sự khởi đầu chưa thực sự như ý của xứ Hoàng khi mà lúc này tỷ số đang là 3-0 dành cho Alan Kachi. And so we turn our thoughts to last year's winner, Carlo Beato, looking to become the first player since Shane Van Boening to successfully defend this crown. Beato will be next on the main table against Naoyuki Oi. Philly Yates and Carl Boys will be along to describe the action in that one. What a match we've had here. Alex Kazakis is through. SVB is on his way out. 256 hopefuls go into action over 6 days. Vâng, lúc này thì chúng ta sẽ cùng tạm nghỉ trong khoảng vài phút trước khi mình sẽ lên lại cái livestream, và anh em có thể đợi mình ở đây xong rồi bắt đầu vào lại livestream để chúng ta tiếp tục đến với trận đấu tiếp theo, và sau đó là cùng cổ vũ cho Dương Quốc Hoàng với Alan Kachi nhé.